Viết cho người đến sau. Lê Hoài Vũ. Chị cũng từng yêu anh ấy như em, chỉ có khác chị là người đến trước. Khóc làm gì em, cho má hồng thấm ướt. Anh ấy vụng về, chẳng biết dỗ dành đâu. Có một thời chị cũng thích giận nhau, để đo hết yêu thương theo chiều dài giận dỗi. Để một lần chị vô tình mắc lỗi, một lần thôi, thế rồi mãi mãi xa. Biết nói gì về tất cả đã qua, chị là quá khứ hôm qua, em là hôm nay, hiện tại. Biết chẳng thể thêm một lần yêu lại, chị vẫn thấy xót lòng khi đối diện tình em. Em sẽ có cái bấy lâu chị đã khát thèm, tuổi trẻ, hồn nhiên, gót chân mềm mới lạ. Và một buổi trời đông cây thay lá, hoàn cưới cô dâu bay ngược trước hiên nhà. Khi ấy vô tình chị đi bộ ghé qua, bâng quơ ngắm cô dâu, nghẹn lòng nhìn chú rể. Em đừng quay ngang rồi trao mày như thế. Chị ấy kia kìa, chị ấy cũng đến xem. Phố cũ, cơn mưa cũ, ướt mềm.